1, 2, 4, 5, 6. Ok ha, cái đó là tiếng thu reverb. Giờ mình đẩy echo lên, gọi là tiếng reverb echo. Alo, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi, tục mình sẽ test nhạc ha, đây. Alo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok ha, cái đó là tiếng thu reverb. Giờ mình đẩy echo lên, gọi là tiếng reverb echo. Alo, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rồi, tục mình sẽ test nhạc ha, đây. Thank you.